And we may also just design one marketing strategy plan. But that may cover different kind of action. It would depend on how you think of it. Now, the third one, design a marketing plan or a strategy to help solve the problem or the issue. You design a marketing strategy on an action plan. You concretize the action. You specify the targets, and you allocate the appropriate resources for realization of the plan. So you can present briefly this kind of slide within 10 minutes. So that would be better for you to understand. Okay, this is a group activity. Is it clear, everyone? And that would account for 40 points, 20% of your midterm. No, 20% of the total score of the final grade. 20% điểm cho môn học và nó được ghi trong đề cương là 40 điểm trên tổng số 100 điểm cho midterm. Các bạn nhớ chưa? Vậy chút nữa chúng ta sẽ ngồi làm việc nhóm cùng với nhau. Any questions? Các em có thể chụp màn hình lại hai cái slide này giúp thầy. Em chụp cái slide này trước đi. Trước khi thầy gửi email. Ok. Thầy chuyển lên slide trước nha. Các em nghe kịp không? Ok. Rồi chúng ta chụp màn hình. Cái screen này lại đi. Okay. Done. Now, everyone, do you have any other questions? The assignment might be difficult for you, but try your best. And this is only a kind of practice. Don't be so worried about whether you can do or not, but you try your best to do and come up with a certain place or school or institution. That's fine. You may use the context of one of your member institution where you are working with. So you can work together in group. Can I see all of you? So, Mr. I want to ask you a question. Yes. So, because some of us who just can we make makeup brand? We have some action plans for our makeup plans. Our makeup institution. Tức là thay vì là nói về một cái trung tâm có thực thì bọn em có thể dựng lên một trung tâm khác rồi bọn em làm một cái action plan được không ạ? Yes, you can do so. That means you are creating a kind of pseudo case study, but at that time you need to describe the case. However, you should base that kind of description on a certain actual context. For example, you are working at your institution, but you do not take everything from your institution. You write a short paragraph, okay, describing the happening or the issue of your school, of your institution. That's it. Các em nghe rõ chưa? Em cảm ơn thầy ạ. Em hiểu. Rồi, tất cả các em, mỗi nhóm chúng ta phải ra một cái case như vậy. Và cái case đó nó phải được đưa trong cái mô tả. Vậy thì a description of the group case chúng ta ghi chú luôn. Hồi xưa thầy thi, các em có biết thầy thi comprehensive exam. I got the exam within 72 hours, 3 days only. They invite us to come to the campus.
they give a 3 pages long, 3 page long case description. That case depict actually the corruption, the collapse of the whole institution in terms of finance, in terms of the human resources, in terms of the leadership, and so on. So many things. And they ask us to solve it in a kind of strategy or strategic planning. You know, I have 72 hours to work on that. And I could accomplish about 55 pages in a kind of paper, a thick paper, as the final exam, final comprehensive exam before the graduation. It is not the graduation exam, but it is comprehensive exam before thesis defense, when it comprehensively integrates all of the knowledge that we have learned during the program. A few of us fail, you know. And if you learn with some system from the US, you also experience the same thing. Some of our faculty members learning the program in the United States, they do have the comprehensive exam, and they are complaining a lot about it, you know. But you know, that's an interesting thing, and that really impressive to me, the kind of exam. And many of us work well on that, and I did it very successfully. So I would love you to continue now thinking of that as a kind of case study, so that you can move better, you can work better. On solving the problem. Any other questions? Dạ, vậy mình có cần phải review literature không thầy? Hay là... No, không cần review. Các em chỉ mô tả cái này thực tế thôi. Nó là activity, nó không phải là bài viết. Các em không cần review literature gì cả. Mình áp dụng cái gì là mình sử dụng thẳng luôn, không cần đi review nhiều thứ. Mình có thể viết lồng ghép vào argue, nhưng đó không phải là review of literature. Vậy structure đó, bài của chúng ta lên đầu, và chúng ta cũng viết theo dạng Word trước, rồi chuyển thể sang PowerPoint. Như vậy khi submit thì chúng ta submit một cái recording, một cái PowerPoint và một cái file Word. Các bạn làm chúng ta sẽ thấy được giá trị của cái sản phẩm của mình làm ra. Các bạn trình bày recording bằng nhóm qua Google Meet luôn cũng được. Xong các bạn record, xong rồi các bạn gửi lại cái file đó cho cả nhóm, cả lớp cùng coi, cùng tham khảo. Ok. Yes, sir. Ok. Rồi, vậy case study là cái nó thực tế nhất, nó giúp chúng ta hoàn thiện được rất là nhiều thứ mà chúng ta đã học được kiến thức ở các môn, chứ không phải chỉ riêng môn mình. Nhưng cái này thì cho Marketing Action Plan, chúng ta nhìn lại vấn đề nào khó khăn nhất mà chúng ta đã suy nghĩ tới về chương trình đào tạo, về finance, hay là về các yếu tố có liên quan. Ví dụ như communication, ví dụ như policy, ví dụ như các yếu tố khác về chất lượng, nhiều thứ lắm. Okay. Any other questions? Now we have an hour to work.